Người ta vẫn nói ác giả thì ác báo. Vậy một kẻ ác bị trừng trị bởi một hành động độc ác là điều đương nhiên, phải không? Dạo này trên mạng có tin tức về một người giết 6 mạng người ngay trong căn nhà của mình. Người ta nói hung thủ vừa tàn độc vừa máu lạnh. Nhưng nếu 6 người kia thực sự đáng chết thì việc làm của hung thủ có nên được nhìn nhận lại. Ác giả ác báo thôi mà. Có khi nào hung thủ chính là báo ứng của các nạn nhân? Mày làm cái gì vậy? Về phòng mày đi, đừng có đụng vào người tao. Mọi người nghĩ xem, nếu sống cùng nhà với một đứa lẳng lơ, gặp ai cũng gạ gẫm thì phải làm gì? Mà nó làm vậy á, chẳng phải vì nó thiếu thốn tình cảm hay tiền bạc gì hết. Chẳng qua là nó thích như thế. Mà nó có con người yêu rồi, và con Kim người yêu nó thì không bao giờ ý kiến gì hết. Con nhỏ đó chỉ biết tới tiền và tiền. Tiền của nó thì không bao giờ nhả ra một đồng. Tiền của người khác thì tắt mắt cắn trộm. Tôi còn từng bắt gặp nó vào phòng của mình lục lọi nữa kìa. Bây giờ thì tới con người yêu nó vào phòng tôi làm cái trò dơ giấy. Đúng là kinh tởm. Một lũ bẩn thỉu tệ hại. Có gì chúng cút ra khỏi đây hoặc trong nhà ngột ngạt quá. Chắc mai phải ra ngoài thôi. Nhất định phải ra ngoài. Nhắc lại một chút về vụ giết 6 người ngày hôm qua. Có bao giờ mọi người suy nghĩ lý do tại sao mà 6 người kia bị giết chưa? Giả dụ nếu có 6 người thật sự rất tồi tệ, làm toàn những việc ác trong quá khứ, hại bạn và hại luôn cả người mà bạn yêu quý nhất, nhưng pháp luật lại không thể động đến được bọn chúng, và bạn thì đang có một cơ hội để loại bỏ hết tất cả những kẻ đó, thì bạn có làm không? Con Viên, chắc chắn là con Viên. Cái con này nó ăn suốt ngày suốt đêm, ăn bất cứ thứ gì mà nó tìm được, không cần biết là đồ ăn của ai. Món ngon nó dành, món dở nó cũng dành. Món nó thích đương nhiên nó dành, món nó không thích nó lại càng dành. Đồ ăn được đương nhiên nó dành, ngay cả đồ ăn không được nó cũng dành để bỏ vào mồm của nó. Viên, cái đó của tao mà. Kim, tao cấm mày vào phòng của tao nha. Trong nhà ngột ngạt quá, mai phải ra khỏi đây thôi. Nhất định phải đi khỏi đây. Tụi mày. Trong Derensan, khi Nam Chính đi bắt bọn quỷ hút máu người, anh ta từng nói muốn bắt những kẻ trong bóng tối thì buộc bản thân mình phải bước vào bóng tối đó. Cũng như vậy, tôi thấy hung thủ trong vụ giết 6 người lần này đáng lẽ ra phải được nói đến như một người hùng chứ. Có những thứ mà lương tâm đạo đức của mỗi chúng ta biết rằng điều đó là sai trái, nhưng pháp luật lại không thể trừng trị được. Những lúc như thế này, nếu có một người đứng ra để giải quyết hộ xã hội thì người đó đáng lẽ ra phải được tôn vinh chứ.
công viên. Nó ăn nó không chịu dọn dẹp. Má, không đổ. Thằng Bình đừng dọn dẹp nha. Má, nó sao nó không chịu dọn đi. Mẹ nó, thằng Bình đâu rồi? Dọn dẹp ngay cho tao. Má, thằng này dọn dẹp mau lên. Mày còn nằm nữa nữa hả? Má, đến đi. Đụng, má mày, đụng. Nằm nữa, đừng động, lười nhé. Má đi. Mọi người đang chỉ trích hung thủ, nói mấy cái chuyện báo ứng, giết người là phải đền mạng. Vớ vẩn. Nếu giết người là phải đền mạng thì hung thủ giết 6 mạng người chẳng lẽ được hồi sinh lại và chết đủ 6 lần hay sao? Rồi nếu nạn nhân cũng là kẻ giết người, vậy hung thủ cũng sẽ bị một người khác giết, và người đó cũng tiếp tục bị giết. Cứ như thế tạo thành một chuỗi giết chóc không hồi kết hả? Bình thường chẳng mấy khi được chưng diện như thế này. Cũng chỉ vì thằng Danh với thằng Tâm. Thằng Danh thì nó không biết chưng diện. Quanh năm nó chỉ có mỗi áo sơ mi và ghi lên của nó. Nó cho rằng trí tuệ của nó là thứ khiến người ta phải nể trọng. Nó luôn có cái mắt khiến người ta cảm thấy đê hèn vì không thông minh bằng nó. Thằng Danh nó làm cho mình cảm thấy cho dù có đắp bao nhiêu đồ đẹp lên người đi chăng nữa thì vẫn cứ thấp kém hơn nó. Còn thằng Tâm, nó thì luôn xài xẻ tất cả mọi người mỗi khi thấy ai đó chưng diện. Nó giống thằng Danh ở điểm nó muốn khiến người ta cảm thấy tồi tệ với bản thân mỗi khi được mặc đẹp. Nhưng lại khác ở chỗ nó làm vậy vì nó ghen tị. Cái nó không có được là tất cả mọi người đều không có được. Thằng chó, làm gì vậy? Thằng chó, buông ra. Buông ra. Cái thằng ghen sợ. Má này. Hôm nay chúng ta phải họp gia đình. Tụi mày cũng biết là sống chung với nhau có điều phải nói thẳng ra đúng không? Nên hôm nay tao sẽ nói hết tất cả mọi thứ bất mãn của tao về tụi mày. Đầu tiên, con gái, mày là một con điếm dơ giấy, lăng loàn, đĩ thọ. Còn con Kim, mày là đứa tắt mắt vô duy nhất nhóm này. Còn thằng Bình, mày đúng y như cái tên của mày, đần độn lười nhát làm biếng, không bao giờ chịu dọn dẹp vệ sinh nhà chung. Sao vậy? Còn con Viên, mày lại ăn quá nhiều, ăn bất cứ đồ gì mà mày có được. Còn thằng Tâm, mày là một cái đứa ăn cắp đồ của tao, làm hỏng đồ của tao. Mày biết sao vậy? Cuối cùng là mày, thằng Danh. Mày thì luôn hòa nhã với tất cả mọi người, nhưng tao biết rõ thái độ của mày. Lúc nào mày cũng vênh pháo, mày cho rằng mày hơn tất cả bọn tao hay sao? Nào, nói gì đi, nói đi. Sao em cả lũ rồi? Câm hả? Lúc nào cũng vậy, im im, ba phải, tỏ ra lương thiện hả? Tao còn lại gì còn mặt tóm lại của chúng mày nữa. Chúng mày đàn điểm, tham lam, ích kỷ, nhồi nhét, ham muốn danh dự. Chúng mày không thể chịu đựng những điều tốt đẹp. Chúng mày không xứng đáng với cái gì tốt đẹp cả.
Nên đây là lý do mà tao giết tất cả tụi mày. Chúng mày xứng đáng với cái hình hài kinh tởm này. Chúng mày xứng đáng bị trừng phạt bản kích trong đời đỡ đau khổ. Chúng mày đều xứng đáng được sống. Nhưng tao thì sao? Tao là người đã ngăn chặn chúng mày mà. Tại sao tao cũng phải ở đây hứng chịu sự trừng phạt này? Tại sao tao phải ở đây cùng với chúng mày? Mày, tao chịu hết nổi rồi. Tao không tin là tất cả tụi mày giữ tao đây được mãi. Tao phải rời khỏi đây. Tao phải biến khỏi căn nhà này. Người ta vẫn nói ác giả thì ác báo. Vậy một kẻ ác bị trừng trị bởi một hành động độc ác là điều đương nhiên, phải không?